Bonjour ou bonsoir à tous mes amis dans 4 coins du monde. Bienvenue à notre chaîne podcast de Viti Rouge. Xin chào các bạn đến từ khắp mọi nơi trên đất nước Việt Nam hoặc là trên toàn thế giới. Chào mừng các bạn đến với kênh podcast của Viti Rouge. Nếu các bạn đang có nhu cầu học tiếng Pháp thì đây chính là kênh podcast dành cho các bạn. Ici, on a des leçons surtout pour la prononciation française. Ở đây chúng ta có những bài học đầu tiên trong việc tiếp xúc với tiếng Pháp, đó chính là các bài học về việc phát âm. Et n'oubliez pas de consulter notre site web www.vitirouge.com ou notre blog de français bouzbiz.com. Các bạn có thể tra cứu website www.vitirouge.com hoặc là xem theo dõi kênh blog bouzbiz.com. Alors ici aujourd'hui, pourquoi je vous présente le site web? Parce qu'il y a le truc .com. Et .com, ça se mélange un peu entre l'anglais et français. Mình nhắc tới trên website và blog để các bạn lưu ý với một chỗ là .com. Đây là một cái thuật ngữ mà chúng ta nghe rất là nhiều lần. Nhưng đồng thời các bạn cũng lưu ý một việc là hôm nay chúng ta sẽ có một bài học liên quan đến cái chữ com ở cuối. Mình lưu ý cho các bạn một điều là .com thì cái chữ com đó nó xuất phát từ tiếng Anh và nó được mượn sang tiếng Pháp. Donc ça, ce n'est pas français. Et donc dans certains cas, parfois vous me demandez pourquoi ce truc il ne fait pas comme vous avez indiqué dans les leçons. C'est-à-dire qu'il y a des cas exceptionnels ou des cas l'origine du mot dans une autre langue. Et donc dans ce cas-là, il ne respecte pas les règles de la prononciation française. Et vous allez voir que dans l'évolution du français, il y a beaucoup de traces de beaucoup de langues différentes. Ngay từ đầu tập này mình nhắc cho các bạn về chữ .com thì mình có lưu ý với các bạn về việc là nguồn gốc của nó đến từ tiếng Anh chứ không phải nó không phải là từ tiếng Pháp gốc. Và đó cũng là một ví dụ minh họa cho việc là đôi khi trong một vài trường hợp mình thấy có bạn hỏi mình là từ này phát âm như thế nào, từ này tại sao lại không giống như trong các cái bài học. Thì ở đây vấn đề là trong việc phát âm tiếng Pháp đôi khi nó sẽ là các cái từ mượn từ các cái ngôn ngữ khác, và thường thì cái từ đó khi mà được pháp hóa thì nó không có một cái chuẩn phát âm đúng chính xác như theo quy tắc mà chúng ta đã học. Thứ hai là trong quá trình phát triển của tiếng Pháp thì không những là ngày nay người ta mới có cái hiện tượng là từ mượn, mà từ xa xưa thì nó đã có cái hiện tượng đó. Và như vậy thì theo thời gian sẽ có rất nhiều từ vẫn được giữ lại cái cách phát âm giống như từ gốc, hoặc nó được pháp hóa một phần, hoặc là nó không được chuẩn hóa về việc phát âm. Trong khi học tiếng Pháp thì chúng ta sẽ có rất nhiều ngoại lệ. Ce sont les exceptionnels qu'on retenir petit à petit. C'est pourquoi l'apprentissage du français en général et la prononciation en détail ne constitue pas dans le fait d'apprendre par cœur toujours des règles. Et il y a aussi, vous allez voir qu'il y a trop de règles, donc ça c'est un cheminement naturel. Ça ne veut pas dire qu'on finir un cours dans 30 minutes, c'est-à-dire qu'on peut maîtriser tout de suite toutes les choses. Từ một cái ví dụ như thế để chúng ta hiểu rằng là trong tiếng Pháp thì nếu như mà đặt đòi hỏi vấn đề là tôi sẽ biết hết tất cả các nguyên tắc, sau đó tôi có thể phát âm như người bản xứ, và hoặc là tôi có thể học 30 phút mỗi ngày và sau đó tôi có thể nói chuẩn như người Pháp và tôi không phạm bất kỳ một cái lỗi về mặt phát âm nào, thì như vậy đó là một cái yêu cầu mà nó hơi khó tưởng tượng, đặc biệt là trong trường hợp các bạn không ở Pháp, các bạn không được tiếp xúc trực tiếp hay là tiếp xúc một cách tự nhiên với người Pháp thường xuyên về mặt giao tiếp. Quá trình mà chuẩn chỉnh được việc phát âm thì nó phải đòi hỏi rất nhiều thời gian, rất nhiều sự cố gắng và sự thay đổi, hay là cái sự thích nghi từ từ, và có những cái quy luật chúng ta sẽ phải tiếp thu nó từ từ. Il y a des fois que vous avez trouvé des cas exceptionnels, donc dans ce cas-là, il vaut mieux de consulter le dictionnaire avec la phonétique ou retrouver dans certaines applications qui vous aident à prononcer des mots, ou certains d'autres vidéos sur YouTube. Trong một số các trường hợp, nếu các bạn gặp một số từ lạ thì việc các bạn có thể làm là xem từ điển có phát âm, hoặc là nhờ một cái người nào đó phát âm hộ mình cái từ đó, hoặc là xem một số các cái phần mềm ứng dụng để các bạn có thể phát âm được tiếng Pháp, hoặc là tra từ điển. Vous pouvez écouter dans certains d'autres vidéos, hoặc là các bạn có thể xem ở trong các cái video YouTube khác mà nếu người ta có đọc cái chữ đó thì các bạn cần phải để ý.
Bon, je vais mentionner des sites qu'on peut trouver les indications de la prononciation dans l'article de blog, dans la description de cet épisode. Mình có đính kèm cho các bạn trong bài viết blog là những cái trang web mà trong đó người ta có phát âm một số các cái từ vựng nhất định. Bon, aujourd'hui, on va faire une épisode avec le son O et la lettre O. Hôm nay chúng ta sẽ học tập 11. Tập 11 này là tập nói về âm O, và nếu mà chữ cái thì chính là chữ O. Và các bạn sẽ để ý là khi mà chúng ta nghe âm O thì giống như là âm O của người Việt, thì ở đây chúng ta sẽ có nhiều cách viết, và chữ O thì chữ ngược lại, chữ O trong tiếng Pháp nó sẽ có nhiều cách đọc, hoặc là có nhiều cái cách kết hợp để tạo ra những cái cách đọc khác nhau. Ici, vous allez voir tout d'abord le son O. O, donc vous prononcez O pour ces mots-là. Đầu tiên chúng ta sẽ nghe được âm O, và ở đây chúng ta sẽ đọc là O khi mà chúng ta thấy các cái trường hợp có minh họa ở đây. Trong phần này, khi mà viết như thế này thì chúng ta đều đọc là O cả. Alors, je vais faire une fois lentement les mots, et ensuite vous pouvez essayer à relire par vous-même, et ensuite on va refaire encore une fois. Mình sẽ đọc cho các bạn một lần chậm, sau đó mình sẽ để cho các bạn 1-2 phút để các bạn tự nhẩm lại các cái từ đó trong đầu, rồi sau đó lần cuối cùng thì kết hợp là các bạn có thể đọc theo. Le premier cas, on va écrire O, c'est-à-dire la lettre O dans tous les mots. Parfois, il y a des accents circonflexes, mais ça ne change pas trop sur l'idée de prononciation. Trường hợp đầu tiên là chúng ta sẽ thấy chữ cái, viết về mặt chữ cái như người Việt ấy, thì chúng ta sẽ viết là chữ cái O, và tiếng Pháp thì trong bảng chữ cái thì O thì đọc là O. Và có trường hợp nó sẽ có cái dấu mũ như âm O trong tiếng Việt. Nhưng các bạn để ý là trong tiếng Pháp thì khi mà chữ O đứng một mình thì hay là có dấu mũ đi thì nó không có ảnh hưởng gì về việc phát âm cả. Đa số các cái dấu trong tiếng Pháp thì như dấu mũ này thì nó không ảnh hưởng, tức là chữ A và có cái mũ lên thành chữ Á, chữ O và có cái dấu mũ lên như chữ O thì cũng sẽ đọc như nhau. Je vais faire une fois pour chaque cas. Như vậy mình sẽ đọc cho các bạn lần lượt. O, gros, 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 gros. To, do, lo, mo, soja, vocabulaire, Noémie, Noël. O, gros, to, do, lo, mo, soja, vocabulaire, Noémie, Noël. Vậy bây giờ các bạn có thể lặp lại các cái từ đó sau mình. O, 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 kho, kho, kho. To, to, to. Do, do, do. Lo, lo, lo. Mo, mo, mo. Soja, soja, soja. Vocabulaire, vocabulaire, vocabulaire. Các bạn để ý là đối với các từ dài chúng ta đã có rất nhiều tập nhắc về việc là làm thế nào để đọc được các cái từ dài. Thế nên qua các cái tập đó, khi mà các bạn lặp đi lặp lại nhiều thì các bạn cũng để ý về cái việc là sắp xếp cái trật tự, sắp xếp các cái nguyên âm hay là các cái âm tiết trong tiếng Pháp. Nó tạo ra những cái cảm giác khi các bạn nghe những cái âm tiết đó thì các bạn biết đó là tiếng Pháp. Và khi các bạn nghe ví dụ như vocabulaire, vocabula, thì như vậy các bạn sẽ thấy là cái âm tiết đó nó làm cho mình có cảm giác đó không phải là tiếng Pháp. Như vậy đầu tiên chúng ta nghe đi nghe lại những từ dài đó để chúng ta có cảm giác, chúng ta nhận ra được khi người ta đọc, mình chưa biết người ta nói cái gì nhưng mình có thể định hình ra được là người này đang nói tiếng Pháp, hay người này đang nói tiếng Nhật, hay người này đang nói tiếng Việt. Noémie, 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 Noël, Noël, Noël.
Ở đây các bạn để ý là các cái phụ âm cuối hay là chữ ơ ở cuối thì nó là những cái âm câm không đọc. Như vậy Noemi không đọc ai, đọc là Noemie hay Noemie. Và do, to không đọc là gross, không đọc tot, không đọc dos. Pour le deuxième cas, on écrit A-U et on va dire O. Trường hợp thứ hai, chúng ta sẽ viết là A-U và chúng ta sẽ đọc là O. O, faux, noyau, sauté, tuyau, trauma, Laura, Sona, Thibaut, Paul, Raoul. Hai âm cuối các bạn để ý nè, Paul là chúng ta có đọc âm L, nhưng trường hợp cuối cùng thì các bạn thấy giữa A và O thì nó lọt vào chữ O nữa, thì chúng ta không đọc là O, nghe nó khác hoàn toàn. Như vậy cái từ màu đỏ đó, các bạn nhìn vào từ màu đỏ và khi mà các bạn nghe mình đọc Raoul thì nó không có âm Roll ở đó. Như vậy các bạn phân biệt Roll nó là một chữ khác ha, và nó có âm O ha, và đây là Raoul, và đây là Ul và không đọc âm O ở đây. O, faux, noyau, sauté, tuyau, trauma, Laura, Sona, Thibaut, Paul, Raoul. Các bạn đọc lên chữ Thibaut là được rồi. C'est bon? Je vous laisse quelques minutes à essayer de vous prononcer ces mots. Mình sẽ để cho các bạn một vài phút để các bạn tự đọc lên các cái âm tiết này. Alors maintenant, vous répétez après moi. O, faux, noyau, sauté, tuyau, trauma, Laura, Sona, Thibaut, Paul, Raoul. C'est bon. Ensuite, on va voir ici, on écrit O, mais avec R tout de suite après. Et vous allez déjà découvrir dans l'épisode concernant le son R, on a déjà des indications dans quel cas on va prononcer O et dans quel cas on va prononcer R. Đối với trường hợp phía dưới mình đánh cho các bạn một cái dấu, và ở đây chúng ta để ý là khi mà âm này chúng ta sẽ đọc là âm O chứ không là âm O như là hai cái trường hợp phía trên. Ở đây các bạn để ý là trong các cái dấu ký tự phiên âm thì mình đang để cho các bạn là cái phiên âm theo cái cách đọc của người Việt, tức là viết là âm O và viết ở phía trên là đọc âm O, để cho các bạn dễ hình dung về cách đọc, để cho các bạn liên tưởng được là âm này là O hay O hay Âu hay là E, để cho các bạn nhìn nhận về mặt nguyên âm trước đã. Nếu như các bạn chưa nhớ thì các bạn có thể xem lại ở trong tập nói về âm R, thì ở đây sẽ là or, tor, mort, sort, lorsque, dormir. Or, tor, mort, sort, lorsque, dormir. Voilà, maintenant je vous laisse quelques minutes à répéter des mots vous-même. Bây giờ mình sẽ để cho các bạn một vài phút để các bạn tự đọc. Maintenant, on va relire ensemble. Bây giờ chúng ta sẽ đọc lại cùng với nhau. Or, tor, mort, sort, lorsque. Các bạn để ý có âm sờ nha. Lorsque. Dormir. Voilà, c'est bon. Ensuite, on va voir ici, dans certains cas, ça s'écrit E-A-U. Trong một vài trường hợp khác thì không phải là A-U nữa, mà chúng ta sẽ thấy là E, A và U thì cũng đọc là O. Ici, il y a des exemples. Ở đây chúng ta có một vài ví dụ. Château, bateau,
au, beau, ciseaux, seau, lauréat, lauréat. Thứ nhất là chúng ta quan sát vào cái từ màu tím trước. Vì sao mình viết cho các bạn chữ lauréat ở đây? Bởi vì các bạn phải nhìn và nhớ chính xác cái việc là các chữ cái nó sắp xếp như thế nào. Bởi vì nhiều khi chúng ta nhìn nhanh quá thì vô tình là chúng ta sẽ bị một số các cái nhầm lẫn. Thứ nhất là A và U nè, chúng ta đọc là lô, không đọc là lau nè, không đọc là lo nè. Rồi tiếp theo, re-a này là đọc là re-a, và e và a rõ ràng với nhau. Trường hợp ở đây thì có dấu sắc, và trong khi chúng ta học cái chữ mà đọc là ô á, thì không có dấu. E-a này là t nè. Như vậy không có logo mà lô, re-a đọc khác nhau hoàn toàn. Không đọc lô riu, không đọc lô rít, không đọc lô rét. Ở đây là lô, re-a. Như vậy không liên quan gì tới âm ô cả. Mặc dù nhìn vào cách viết thì nhìn lướt qua có chữ A này, chữ U nè, nhưng mà chữ E này thì có dấu sắc nè. Vậy là E có dấu sắc là E, và E, A, U thì mới đọc là O được. O không có dấu và E là có dấu sắc. Lauréat. Như vậy chúng ta bỏ qua cái từ màu tím ha. Chúng ta quay lại tất cả những cái từ khác. Château, bateau, eau, beau, ciseaux, seau. Ở đây về các cái phụ âm thì các bạn để ý là chẳng hạn như château, âm sờ nè. Và các bạn cũng nhìn vào chữ A thì A có dấu hay là A không có dấu mũ trên đầu. Tức là A hay Á. Đối với người Pháp thì nó đều là một âm tiết cả. Ciseaux thì các bạn để ý là âm S này không được đọc là S mà được đọc là Z. Ciseaux, ciseaux. Không đọc là ciseaux, không đọc là ciseaux, cũng không đọc là ciseo hay là cisiu hay cisau hay là cisiu, ciser, ciseaux. Tiếp theo chúng ta có S và C này vẫn là sờ nha, không phải s. Đây là xô, giống như là cái xô. Nhưng mà cái từ này không có nghĩa không phải là cái xô đâu. Château, bateau, eau, beau, ciseaux, seau, lauréat. Lúc nãy chúng ta đọc ấy thì chúng ta thấy trường hợp âm O. Mình có nói với các bạn là các cái phụ âm cuối không được đọc. Nhưng nó có một cái từ ngoại lệ như từ os này. Os này là cục xương ấy. Thì un os và des os. Như vậy đây là một trong những cái trường hợp hiếm hoi mà khi đọc thì có từ số ít và có từ số nhiều. Cách đọc nó khác nhau. Un là chỉ một cái và de là chỉ nhiều cái. Un os. Đọc chữ O không thì không biết là nó là một cái hay nhiều cái, một cái xương hay nhiều cái xương. Thế nên chúng ta phải dùng các cái mạo từ mà chỉ số lượng đằng trước. Un os, des os, un os, des os. Thứ nhất là về đọc nối thì các bạn xem lại ở tập trước khi nào đọc nối như thế nào. Un os, des os, un os, des os, un os, des os. Một bên là N, một bên là Z. Un os, đọc S, os, và bên kia là O. Des os, un os, des os. Như vậy mà chúng ta so với cái chữ ở phía trên trong E-A-U, chúng ta có một chữ E-A-U nè. Chữ đó mà để số nhiều thì chúng ta cũng sẽ đọc là des os. Và cái xương này chúng ta cũng đọc là des os. Như vậy khi nghe lên thì chúng ta sẽ không biết là nước, O là nước, và không biết là nước hay là xương. Tất nhiên là sẽ không có nước xương ở đây, nhưng mà nước và xương thì tiếng Pháp nó sẽ là des os. Như vậy không phân biệt được. Trong các trường hợp về từ đồng âm thì các bạn cũng lưu ý là chúng ta đã học rồi là chúng ta phải dựa vào cái ngữ cảnh thì chúng ta mới nhận xét được là từ này có nghĩa là gì. Ensuite, dans ces sons, on trouve la présence de la lettre O. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến trường hợp các cái âm tiết mà trong âm tiết này cái cấu thành của nó có xuất hiện của chữ cái O. Ici on va voir O, ensuite O, A. Ok, deux voyelles différentes, des sons différentes. O, A, or. Thứ nhất, mình đưa trường hợp là O, chữ cái O và A vào để cho các bạn phân biệt là tiếng Việt á, thì O, A, oa, toa tàu chẳng hạn. Thì các bạn đọc oa được. Nhưng mà viết như vậy trong tiếng Pháp thì không đọc là oa mà đọc là O, A, tức là hai chữ cái riêng biệt. Còn phía trên viết là O-I, tiếng Việt là O-I, oi, nhưng đây là oa. Như vậy O-I trong tiếng Pháp thì sẽ giống với lại O-A-oa trong tiếng Việt. Như vậy đây không đọc là noi hay khoi hay choice hay roi hay toi, mà chúng ta đọc là oa. Như vậy sẽ nghe là noir, quoi, choix, roi, toi, moi, soi, noir, Benoît, Delacroix, Renoir. Benoît, Delacroix, Renoir. Benoît, Delacroix, Renoir. Noir, quoi, choix, roi, toi, moi, soi, noir, Benoît, Delacroix, Renoir.
Voilà, maintenant vous avez quelques minutes à répéter par vous-même. Bây giờ mình sẽ để cho các bạn một vài phút để các bạn tự đọc. Mình sẽ đọc lại cho các bạn một lần nữa. Noir, noir. Quoi, quoi. Choix, choix. Roi, roi. Toi, toi. Moi, moi. Soi, soi. Noir, noir. Benoît, Benoît. Delacroix, Delacroix. Renoir, Renoir. Ensuite, maintenant, vous allez voir O, A. Il faut faire des sons différents O, A. Tiếp theo chúng ta nhìn thấy O và A. Và trường hợp này, O và A, hai âm khác biệt, tách rời nhau ra. Alors, je vais faire l'exemple. Noah, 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 Noah. Không phải loa, không phải noa. Noah, Noah, Noah. Các bạn thấy âm no thì nó nhẹ hơn một chút. Noah, Noah, Noah. Covoiturage là giống trường hợp ở trên ha. Các bạn thấy O, A ở đây, nhưng mà để ý là covoiturage. Covoiture, thêm chữ A vào để đọc được âm UR, mà để mở âm ra, mở khẩu hình được thì turage. Covoiturage. Không đọc covoiturage, covoiturage. Cách đọc đó đều sai hết. Covoiturage. Covoiturage. Tiếp theo này. Vocabulaire. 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 Il y a un petit anecdote pour ce mot. Vocabulaire, si vous faites une prononciation à la vietnamienne, on va voir vocabulaire. Có một vài từ tiếng Pháp thì các bạn có thể học để nhớ được cái âm tiết đó bằng cách là tạo ra những cái cách đọc mà hơi kiểu người Việt, tức là ví dụ như ở đây võ cá bự lại rẻ chẳng hạn. Vocabulaire. Mais je ne vous conseille pas de faire tous les mots par ce truc-là, parce que après on n'arrive pas de parler vietnamien normalement et ni français normalement. Nhưng mình không khuyến khích các bạn là từ nào cũng làm cái việc đó. Đôi khi chúng ta tạo ra những cái tình tiết ngẫu hứng vui để cho dễ nhớ một vài từ, nhưng cái yếu tố đó nó chỉ mang tính là ngẫu nhiên thôi, chứ nếu không thì chúng ta chuyển từ việc là đọc tiếng Pháp không rõ là đọc tiếng Pháp, hay chúng ta đang xây dựng các cái bài thơ bài vè bằng tiếng Việt. Như vậy tiếng Pháp đọc như thế nào? Và cái âm cuối cùng mà nếu chúng ta nghĩ trong đầu mà vỏ cái bự lại rẻ đi, xong rồi mai mốt mình nói với người Pháp thì j'ai des vocabulaire. Như vậy khi các bạn đọc thì các bạn không ra được cái âm chuẩn. Vocabulaire, vocabulaire. R này các bạn để ý vào trường hợp của chữ R. Luôn luôn chữ R nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều các cái âm tiết khác, chứ không phải bản thân là mỗi cái chữ R đó đọc như thế nào thì R. Nhưng mà còn để ý là trong trường hợp nào nó khiến cho các cái âm tiết đằng trước nó bị thay đổi khẩu hình miệng, hay là thay đổi cái cách đọc, âm đóng hay âm mở. Và trong trường hợp này các bạn phải lưu ý cái việc đó nhiều hơn so với cái việc là đọc được R hay là R. Tại vì các bạn đọc là R hay là R thì người Pháp người ta vẫn hiểu. Chỉ có điều là nếu các bạn đọc là G, người ta không nghe ra được các bạn đang đọc cái gì. G và Z thì nó không phải là âm R trong tiếng Pháp. Âm R trong tiếng Pháp thì có người sẽ đọc là R và có người đọc là R. Il faut faire attention parce que il n'y a jamais le son G avec le R. Các bạn phải lưu ý một điều duy nhất mà chúng ta cần phải để ý là không bao giờ có âm G thay cho âm R được, hay là âm Z thay cho âm R được. Noir, covoiturage, vocabulaire. Avocat, Déborah, koala, routard, bois. Avocat, Déborah, koala, routard, bois. Như vậy các bạn để ý là âm O này vẫn còn, mặc dù chúng ta nghe nó mềm hơn so với chữ A một chút, nhưng vẫn có và vẫn là hai âm tách biệt. Noir, covoiturage, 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 vocabulaire, avocat, Déborah, koala, routard, bois.
Mình lặp lại cho các bạn OA một lần nữa. Noah, Noah, covoiturage, vocabulaire, avocat, Déborah, koala, ruta, boa. Et enfin, comme on vient de dire avec le or, tort, mort, sort, lorsque, dormir. Ngoài trường hợp là ghép với lại chữ y và tách biệt OA ra mà chúng ta vừa mới phân tích xong, thì chữ O này có thể ghép với chữ U nè. O với U thì thành U, O với U không thành Âu. Các bạn để ý, O với U thành U. Và ui, U-I, ui. Có một cái âm là I, tức là I-L-L-E, I. Và U-I, ui, ui. Mình tách ra cho các bạn hai trường hợp mà đọc là U, phải đọc là út. Tức là có cái hơi giống như út, úp, úc. Các bạn để ý ha. Trường hợp đầu tiên là những cái trường hợp mà O-U được bôi đen. Cú, cu, cu, u, tru, glu, su, bu, ru, su, tu. Các bạn nhìn ba chữ đầu tiên là ba từ khác nhau và đọc giống nhau. Cú, cu, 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 cu. Cái miệng của mình nó sẽ tù lại giống như là u, cu, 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 u, tru, glu, su, bu, ru, su, tu. Phía dưới một số ví dụ khác. Cuar, cuar, quét, caillou, âm giờ. Các bạn để ý là âm giờ. Ai, y, caillou, ibu, cucu, cucu, bijou. Người Việt chúng ta gọi là chim cúc cu và tiếng Pháp là cucu, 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 cucu. Tiếp theo chúng ta có coude, coupe, couche, route, bouche, toute. Coude, coupe, couche, route, bouche, toute. Như vậy đây chúng ta nghe được là oude, oupe, ouche, oude, ouche, outte. Như vậy có cái phụ âm đằng sau nó sẽ ảnh hưởng tới chữ U này. Coude, coupe, couche, route, bouche, toute. Những trường hợp là cou và coupe, tu và toute, cu và coute. Các bạn phân biệt ha. Những trường hợp phân biệt này thì chúng ta có thể để ý xem lại tập 3. Ui, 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 ui. Các bạn biết món nuôi á, nuôi là mì á. Thế thì khi mà tiếng Việt chúng ta có nuôi thì thực ra nó đi từ chữ nuôi gì này trong tiếng Pháp nè. Nuôi, couille, citrouille, grenouille. Nuille, couille, citrouille, grenouille. On va parler ensuite des sons nasales. Le son nasal, c'est un type de son un peu typique de certains types de langue latine. Đối với âm mũi thì nó là một trường hợp mà đặc trưng ngữ âm theo hệ thống Latin, các cái nhóm hệ ngôn ngữ Latin, và trong đó có tiếng Pháp. Ici vous allez voir on et on. C'est quoi le nasal? Le nasal, c'est-à-dire vous ne laissez pas l'air qui passe par la bouche, mais l'air va passer par le nez. Donc cái nasal, ça vient du nez. Từ gốc của chữ nasal là từ chữ mũi ra. Vậy thì các bạn để ý trong trường hợp này là gì? Việc mà chúng ta cần làm đó là không để cho hơi thoát ra bằng miệng, mà hơi sẽ thoát ra bằng đường mũi nhiều hơn. Vậy chúng ta đặt câu hỏi là vậy bây giờ mình phải bịt miệng lại và thở ra bằng mũi thì làm sao mà ra được cái âm này? Nếu mà chúng ta bịt miệng lại thì không thể nào ra được âm tiết. Như vậy khẩu hình miệng thì chúng ta vẫn phải dùng. Nhưng mà trong trường hợp này các bạn để ý một việc là cái miệng của chúng ta nó sẽ phải hóp lại. Tức là gì? Tức là khi các bạn tưởng tượng là cái miệng mình nó giống như một cái cửa, thì cái cửa mà mở hé thì tức là hơi nó ra được ít, hay là gió nó lùa vào chút chút thôi. Cái tiết diện này, nó sẽ được nhiều hơi hơn hay ít hơi hơn, là chúng ta quan tâm đến cái việc đó. Thứ nhất là đối với các âm mũi thì việc đầu tiên của chúng ta là phải co hẹp cái miệng lại. Thay vì cái miệng mình nó mở toang ra thì bây giờ nó sẽ mở lại chúm thôi. Ố, vậy co miệng lại. A thì mở toang cái miệng ra, há cái miệng to ra. Nhưng ô này chúng ta khép lại. Thứ nhất là âm ô là chúng ta khép miệng lại trước. Sau đó, nếu mà các bạn để ý thì thường khi đọc các cái âm mũi trong tiếng Pháp thì chúng ta sẽ có xu hướng sử dụng hàm trên nhiều hơn hàm dưới. Chúng ta đã mở cái miệng nhỏ rồi, chúng ta còn cản lại cái luồng hơi nữa. Thì như vậy cái luồng hơi của chúng ta ra đầu miệng rất ít.
ố. Khi mà chúng ta làm cái thao tác đó thì chúng ta sẽ thấy là cái miệng của chúng ta nó sẽ hơi hô một chút, tức là cái môi trên á, sẽ có xu hướng là đẩy ra ngoài một chút, trong khi cái môi dưới thì bị rụt lại vào trong. Ồ. Nếu các bạn không làm được việc đó, không kiểm soát được cái việc đó, các bạn có thể tự lấy tay mình đập dọc cái cằm và đẩy cái môi dưới vào, như là chúng ta làm việc là suyệt, nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ chỉ giữ cái môi dưới thôi. Đối với âm ong này thì các bạn có xu hướng là bóp cái mũi lại một chút, ong. Non, bon, bonbon, rond, donc, l'ongre, tonton, oncle. Prononciation. Non, bon, bonbon, rond, donc, l'ongre, tonton, oncle. Prononciation. Mình thường hay đùa với các bạn học phát âm là đối với âm ong này thì ai mà móm thì sẽ dễ đọc hơn. Non, bon, bonbon, rond, donc, l'ongre, tonton, oncle. Prononciation. Như vậy các bạn sẽ để ý là càng đọc thì cái miệng của chúng ta sẽ có xu hướng cái cằm và hàm dưới sẽ có hướng co lại, co rụt vào. Và chúng ta sẽ sử dụng phần miệng trên, môi trên và phần mũi để đọc cái âm này thôi. Và hơi ra ở mũi thì thực ra cũng không nhiều lắm. Tất nhiên đối với âm này thì các bạn không nên vừa uống nước vừa đọc, rất là dễ bị sặc lên mũi. Đối với trường hợp này viết OM hay ON, cách đọc đều giống nhau. Và các bạn nghe tiếp nè. Tomber, sombre, compter, compte, bombarde, nombre, rompre, composition. Thực ra thì nghe thì nó vẫn hơi giống ôm, hơi rất nhẹ. Ong thì nó vẫn là hơi bẹt cái miệng mình xuống một chút cho nó giống âm m. Khi m thì cái môi chúng ta sẽ hơi bẹt ra một chút. Thì thực ra nó chỉ có một chút rất nhẹ. Chứ trên thực tế thì về ký hiệu thì như thế này. Thì bây giờ chúng ta nghe nè. Non, tomber. Thì như vậy rất giống nhau. Tomber, sombre, compter, compte, bombarde, nombre, rompre, nombre, rompre. Composition. Tomber, sombre, compter, compte, bombarde, nombre, rompre. Composition. Nhưng các bạn để ý là trường hợp này, chúng ta lúc nãy có là O và chữ AU chúng ta cũng đọc là O, nhưng mà không có nghĩa là AUM thì chúng ta sẽ đọc là giống như chữ OM ở đây là ong. AUM thì chúng ta sẽ đọc là ôm, như là xe ôm á, ôm hay là chôm á, thì tức là giống như tiếng Việt ôm, xôm. Ở đây các bạn có chữ P đằng trước và không đọc xôm. Royaume, Guillaume, Guillaume. Baume, somme, royaume, Guillaume. Phía dưới chúng ta có chômage. Bây giờ có dấu mũ nè. Chômage. Không đọc son age. Không. Chúng ta tách âm ra thì các bạn để ý một việc là khi chúng ta tách âm ở trong từ thì đằng trước cái nguyên âm nó luôn luôn có một cái phụ âm để nó tạo vần trước đã. Và chúng ta không có tách theo kiểu là chúng ta lấy cái âm mũi đó ra trước rồi chúng ta để lại đằng sau, thì như vậy sẽ không đọc được sung major, không ai làm như vậy hết. Nhưng mà cái âm mũi nó sẽ đứng tách biệt để nó không có ảnh hưởng gì tới các cái chữ cái khác, thì nó không có bị dính vào âm mũi. Và các cái âm tiết khác thì chúng ta đều thấy là có cái phụ âm để nó làm cái nhiệm vụ nó tách âm ra. Chômage, chômeur. Nhưng mà chúng ta để ý nè, saumon là đằng sau là on ha, và trước là o. Saumon, beaumont, saumon, beaumont. On va faire une fois depuis le début. Chúng ta lặp lại một lần nữa từ đầu xuống cuối. Non, bon, bonbon, rond, donc, l'ongre, tonton, oncle, prononciation. Ensuite, tomber, sombre, compter, compte, bombarde, nombre, rompre, composition. Baume, somme, royaume, Guillaume, chômage, chômeur, saumon, beaumont. Voilà, on vient de finir la leçon et j'espère que je n'ai pas oublié aucune attention, renseignement nécessaire pour vous. Chúng ta vừa kết thúc cái bài ngày hôm nay và mình hy vọng là mình không có bỏ sót
tất cả những cái lời khuyên hay là những cái chỉ dẫn nào mà cần thiết cho các bạn trong việc là để chúng ta làm sao để có thể làm chủ được cái việc phát âm trong tiếng Pháp. Donc dans ce cas-là, même que vous avez faire des cours sur YouTube avec des vidéos par vous-même, mais enfin vous arrivez à prononcer mieux le français. Mình vẫn rất hy vọng là sau khi các bạn nghe và tập thực hành một mình, nhưng mà các bạn vẫn có thể tự phát âm được một cách chuẩn chỉnh hơn. Qu'on pourra atteindre à ce but final. Mình hy vọng là chúng ta có thể cùng nhau đạt được cái mục đích cuối cùng đó. À vous abonner sur notre chaîne pour ne pas rater des épisodes suivants. Et si vous avez des soucis, vous pouvez laisser par commentaire ou vous pouvez m'envoyer un message sur Yalo ou sur d'autres réseaux sociaux. Nếu như các bạn có câu hỏi thì các bạn có thể gửi lại dưới phần comment thì mình sẽ đọc và trả lời. Nếu như có các cái lưu ý cần thiết thì mình sẽ trả lời cho các bạn, hoặc là các bạn có thể nhắn lại qua Zalo hoặc là một số các cái mạng xã hội. Mais faites attention que parfois si ce n'est pas nécessaire de faire d'autres explications, je ne vous réponds pas. Donc je vous cite l'idée sur l'article ou la vidéo pour vous à vous de découvrir, redécouvrir les choses. Nếu trong trường hợp mà cái idée, cái câu hỏi mà các bạn đặt ra mà nếu như mình đã từng trả lời rồi, hoặc là đã có một cái bài viết, hoặc là có một số các cái video chỉ dẫn rồi, thì trong trường hợp đó mình sẽ gửi lại link cho các bạn. Vì mình thường là mình thấy là cái việc là mình giải thích bằng các cái tin nhắn thì dài thì thường các bạn sẽ không đọc hết, và nó cũng không có chi tiết được bằng việc là các bạn tự đọc, tự tìm hiểu lại, hệ thống lại được vấn đề một cách hoàn chỉnh. Bon, voilà, j'espère que vous aurez une bonne semaine. Au revoir, bye bye.